Giữa không trung Chu Hải, chiếc tiêm kích tàng hình J-35 của Trung Quốc lao vút lên, nhưng thay vì phô diễn sức mạnh, nó để lại phía sau một cột khói đen đặc quánh. Khoảnh khắc ấy đánh thẳng vào điểm yếu lớn nhất mà Bắc Kinh giấu kín nhiều năm, công nghệ động cơ phản lực vẫn chưa vượt qua được chuẩn thế hệ 5. Khói đen không chỉ là nhiên liệu cháy không hết, mà còn là dấu hiệu của giới hạn kim loại chịu nhiệt, cánh quạt gia công thiếu chính xác, buồng đốt chưa tối ưu, những công nghệ mà Mỹ và Nga đã làm chủ từ nhiều thập kỷ trước. J-35 chỉ là bề nổi của một vấn đề sâu hơn, Trung Quốc đang sở hữu khung máy bay hiện đại nhưng lại đeo trái tim cũ kỹ. Vì sao một siêu cường vẫn gục ngã trước nút thắt động cơ? Hãy cùng Hồ Sơ Quân giới giải mã bí mật này và đừng quên nhấn đăng ký để không bỏ lỡ những phân tích quân sự chân thật nhất. Hình ảnh chiếc tiêm kích tàng hình J-35 của Trung Quốc để lại một luồng khói đen đặc quánh khi cất cánh tại Chu Hải đã trở thành tâm điểm bàn tán không chỉ trong nước mà còn trên toàn thế giới. Trong khoảnh khắc, thứ lẽ ra là màn trình diễn sức mạnh công nghệ hàng không quân sự của Bắc Kinh lại vô tình phơi bày điểm yếu sâu kín nhất, vấn đề động cơ phản lực. Khói đen không phải thứ thường xuất hiện trên một tiêm kích thế hệ 5, đặc biệt là các mẫu hướng đến khả năng tàng hình và chiến đấu tầm xa. Nhưng J-35 lại lộ ra dấu hiệu ấy ngay trước vô số ống kính, càng làm dấy lên câu hỏi lớn, Trung Quốc liệu có thực sự làm chủ công nghệ nền tảng của ngành hàng không quân sự hay không? Các chuyên gia quân sự đều hiểu rằng khói đen không đơn giản chỉ là hình ảnh xấu. Nó chứng minh buồng đốt chưa tối ưu, nhiên liệu cháy không hết hoặc hệ thống điều chỉnh hỗn hợp khí, nhiên liệu hoạt động kém hiệu quả. Trên chiến trường hiện đại, chỉ riêng việc để lộ một vệt khói như vậy cũng đủ khiến một tiêm kích bị phát hiện bằng mắt thường hoặc qua các hệ thống quang điện tử. Điều này đi ngược hoàn toàn triết lý thiết kế của máy bay tàng hình, hạn chế dấu hiệu hồng ngoại, tối ưu khả năng cơ động mà không tạo ra tín hiệu bất lợi. Sự xuất hiện của khói đen trên J-35 cho thấy động cơ của nó chưa đạt mức tinh chỉnh mà các cường quốc hàng không đã làm được từ thập niên trước. Điều gây chú ý hơn là J-35 được trang bị động cơ WS-21 hoặc WS-19, hai dòng động cơ nội địa được quảng cáo là thành tựu mới của ngành công nghiệp quốc phòng Trung Quốc. WS-21 thực chất là bản cải tiến sâu của WS-13, vốn xuất phát từ thiết kế RD-93 do Nga cung cấp, còn RD-93 lại là bản sửa đổi của RD-33 trên MiG-29, loại động cơ đã nổi tiếng với việc thải nhiều khói đen. Trung Quốc đã tìm cách chỉnh sửa, cải thiện và đưa vào sản xuất nội địa, nhưng cái gốc thiết kế của thế hệ động cơ cũ vẫn còn đó. Còn WS-19 dù có hình dáng tương tự WS-13 nhưng lại được nói là dùng công nghệ mới lấy cảm hứng từ WS-15, động cơ hướng đến tiêm kích J-20. Tuy vậy, chính các tín hiệu từ thực nghiệm tại Chu Hải lại cho thấy WS-19 vẫn chưa đạt trình độ hoàn thiện. Khi quan sát kỹ đoạn video lan truyền trên mạng xã hội, nhiều chuyên gia nhận định rằng bất kể J-35 sử dụng WS-19 hay WS-21, động cơ này vẫn chưa phù hợp để lắp đặt cho một máy bay tàng hình đòi hỏi chuẩn động cơ sạch, ổn định và đốt nhiên liệu gần như hoàn toàn. Một động cơ mà ngay cả trong buổi bay thử và trình diễn công khai vẫn để lộ nhược điểm lớn thì việc đưa nó vào biên chế sẽ càng đặt ra nhiều rủi ro. Điều này không phải vấn đề mới với Trung Quốc. Trong nhiều thập kỷ, phát triển động cơ phản lực luôn là gót chân Achilles của họ. Dù sở hữu công nghiệp chế tạo đồ sộ, năng lực sản xuất hàng loạt mạnh mẽ và ngân sách nghiên cứu khổng lồ, Trung Quốc vẫn chưa vượt qua được rào cản công nghệ mà Mỹ, Nga và một số ít quốc gia khác đã thành thạo. Trước đây, mọi dòng tiêm kích chủ lực của Bắc Kinh đều phụ thuộc nặng vào động cơ Nga, từ An-31 lắp cho J-20 đời đầu cho tới RD-93 cho các dòng FC-1 và JF-17. Trung Quốc đã nhiều lần cố gắng phát triển động cơ riêng bằng cách sao chép đảo ngược các thiết kế của Nga, nhưng cách tiếp cận này vừa hạn chế vừa gây ra hàng loạt vấn đề. Một trong những thất bại rõ rệt nhất là WS-10A, dòng động cơ nội địa đầu tiên. WS-10A được khởi động từ những năm 1980 và được kỳ vọng là bước nhảy vọt. Nhưng thực tế lại khiến quân đội thất vọng khi động cơ chỉ hoạt động ổn định khoảng 30 giờ trước khi bắt đầu hỏng hóc. Độ bền thấp, chất lượng chế tạo không đồng nhất và sự thiếu kinh nghiệm trong thiết kế buồng đốt, cánh quạt khiến WS-10A trở thành biểu tượng của việc làm được nhưng không dùng được. Chính vì vậy, sự kiện J-35 phun khói đen tại Chu Hải không chỉ là sự cố đơn lẻ, mà là lời nhắc nhở về cả một lịch sử dài vật lộn với công nghệ động cơ. Các chuyên gia Trung Quốc từng công khai thừa nhận rằng phát triển động cơ phản lực là nhiệm vụ vừa cấp bách vừa vô cùng khó khăn. Năm 2020, một lãnh đạo cấp cao của Tập đoàn Công nghiệp Hàng không Trung Quốc đã nói rõ rằng họ đang phải đối mặt với thách thức chưa từng có trong ngành công nghệ động cơ. Dù tuyên bố quyết tâm, tiến độ thực tế vẫn chậm chạp. Trong khi đó, Mỹ và Nga đã gần như hoàn thiện quy trình chế tạo động cơ với độ bền, lực đẩy và hiệu suất đốt nhiên liệu vượt trội. Các dòng như Pratt và Whitney F119 của F22 hay An-41F của Su-57 đều là sản phẩm của nhiều thập kỷ nghiên cứu liên tục, không ngừng cải tiến vật liệu và hệ thống điều khiển. Trung Quốc đang cố gắng đi theo con đường đó, nhưng dường như vẫn bị chặn lại ở những khâu cốt lõi như luyện kim, gia công siêu chính xác và kiểm soát độ bền của kim loại trong điều kiện nhiệt độ cực cao. Do đó, khi J-35 lộ ra vệt khói đen, nó không chỉ là thất bại của buổi biểu diễn, mà còn là dấu hiệu sâu xa cho thấy Trung Quốc vẫn chưa chạm tới mạch sống của một cường quốc hàng không.
làm chủ động cơ phản lực mạnh, sạch và bền. Và đó chỉ mới là khởi đầu cho câu chuyện dài phía sau. Để hiểu vì sao Trung Quốc vẫn loay hoay với công nghệ động cơ phản lực dù đã đầu tư hàng chục năm, cần nhìn lại toàn bộ hành trình phát triển các dòng WS10, WS13, WS15 và những bế tắc gắn liền với tham vọng vượt lên bằng phương pháp sao chép đảo ngược. Trong suốt nhiều thập kỷ, Bắc Kinh đặt mục tiêu thoát khỏi sự phụ thuộc vào động cơ Nga, nhưng con đường mà họ lựa chọn lại không hề dễ dàng. Mỗi lần tưởng như đã tiến gần hơn đến việc tự chủ, họ lại phải đối mặt với một loạt trục trặc nghiêm trọng, từ độ bền thấp cho tới các sự cố gây nguy hiểm trong thử nghiệm. Lịch sử này bắt đầu từ việc Trung Quốc phải nhập khẩu gần như toàn bộ động cơ cho tiêm kích nội địa. Ngay cả khi tiêm kích J-20 được công bố vào năm 2016 như biểu tượng của bước nhảy vọt công nghệ, nó vẫn sử dụng động cơ An-31FM2 của Nga, loại động cơ đã tồn tại từ thời Su-27. Điều này cho thấy khoảng cách công nghệ giữa hai quốc gia vẫn rất xa. Nga không chỉ từ chối bán các mẫu động cơ tiên tiến nhất mà còn áp dụng nhiều biện pháp bảo vệ để ngăn chặn khả năng sao chép. Động cơ trên Su-35 bán cho Trung Quốc từng được phủ lớp vật liệu ngăn tia X-quang và các thiết bị soi chiếu khác, khiến việc phân tích cấu trúc lõi gần như không thể thực hiện mà không phá hủy động cơ hoàn toàn. Một số động cơ thậm chí được thiết kế theo dạng hàn chết, nơi các bộ phận quan trọng bị khóa cứng để tránh bị tháo rã phục vụ nghiên cứu sao chép. Trong bối cảnh đó, Trung Quốc chuyển sang chiến lược sao chép đảo ngược các mẫu cũ hơn của Nga. WS10 là ví dụ điển hình. Đây là động cơ được kỳ vọng sẽ thay thế An-31, nhưng khi đưa vào thử nghiệm, nó bộc lộ hàng loạt nhược điểm nghiêm trọng. Các phiên bản đầu tiên như WS10A chỉ đạt tuổi thọ vài chục giờ bay, gây ra tâm lý bất an trong lực lượng không quân. Với động cơ chiến đấu cơ, con số này là quá thấp so với tiêu chuẩn quốc tế. Mỹ và Nga yêu cầu động cơ của họ hoạt động ổn định hàng trăm, thậm chí hàng nghìn giờ trước khi cần đại tu. Sự chênh lệch này phản ánh trình độ luyện kim và chế tạo cơ khí vẫn là nút thắt mà Trung Quốc chưa vượt qua. Cùng lúc đó, WS13 được phát triển dựa trên RD93 nhằm phục vụ dòng GF17 và một số biến thể nội địa khác. Dù không phải động cơ dành cho tiêm kích tàng hình, WS13 vẫn cho thấy hạn chế rõ ràng về hiệu suất và độ ổn định. Khi Trung Quốc quyết định cải tiến nó thành WS21 để lắp cho J35, họ mang theo một di sản công nghệ cũ vốn đã có nhiều hạn chế ngay từ đầu. Việc kế thừa một thiết kế không tối ưu khiến quá trình phát triển trở nên khó khăn và dễ dẫn đến những vấn đề như khói đen, tiêu hao nhiên liệu lớn và khả năng tăng tốc kém. Tuy nhiên, công cụ quan trọng nhất mà Trung Quốc muốn sử dụng để cạnh tranh với các cường quốc là động cơ WS15. Đây là mẫu động cơ được thiết kế cho J20 nhằm đạt lực đẩy vượt trội và khả năng siêu hành trình. Nhưng ngay cả WS15 cũng gặp phải những sự cố nghiêm trọng. Năm 2018, một nguồn tin quân sự tiết lộ rằng một động cơ WS15 đã phát nổ trong quá trình thử nghiệm, gây chậm tiến độ nhiều năm. Sự cố này cho thấy việc nhảy vọt từ công nghệ thế hệ 4 lên tiêu chuẩn thế hệ 5 không chỉ cần thiết kế tiên tiến mà còn đòi hỏi vật liệu siêu bền và quy trình chế tạo cực kỳ chính xác. Đây chính là hai lĩnh vực mà Trung Quốc vẫn đang theo đuổi nhưng chưa đạt đến mức độ tinh nghệ. Những thất bại như vậy cho thấy ngay cả khi Trung Quốc sao chép được thiết kế, việc chế tạo ra một sản phẩm tương đương vẫn là câu chuyện hoàn toàn khác. Động cơ phản lực không chỉ là bản vẽ hay mô hình kỹ thuật, mà là kết tinh của hàng thập kỷ tích lũy tri thức trong luyện kim, quản lý vật liệu và cơ khí chính xác. Cánh quạt của một động cơ chiến đấu cơ phải chịu được nhiệt độ hàng nghìn độ trong thời gian dài và quay với tốc độ cực lớn mà không bị biến dạng. Chỉ cần sai sót nhỏ trong cấu trúc kim loại cũng có thể dẫn đến hỏng hóc thảm khốc. Chính vì vậy, nhiều quốc gia dù có đủ nguồn lực tài chính vẫn không thể phát triển thành công động cơ phản lực hiện đại. Sự thiếu kinh nghiệm trong thử nghiệm cũng là một vấn đề quan trọng. Các trung tâm nghiên cứu của Trung Quốc nhiều lần bị chỉ ra là chưa có đủ thiết bị để mô phỏng đầy đủ điều kiện hoạt động thực tế của động cơ. Việc lắp ráp theo lô lớn vẫn thiếu độ đồng nhất, khiến chất lượng sản phẩm không ổn định. Một số báo cáo học thuật trong nước thừa nhận rằng hỏng hóc cơ học, biến dạng kim loại và thất thoát nhiệt là lỗi phổ biến trong các dòng động cơ nội địa. Mặc dù vậy, không thể phủ nhận rằng trong vòng vài năm trở lại đây, Trung Quốc đã có những bước tiến đáng kể. Một số biến thể WS10 cải tiến đã được lắp cho J16 và J10B với hiệu suất ổn định hơn. Thậm chí có mẫu J10B sử dụng động cơ WS10 tích hợp hệ thống đẩy vector 3 chiều gây ấn tượng tại triển lãm Chu Hải năm 2018. Đây là dấu hiệu cho thấy Trung Quốc không hoàn toàn dậm chân tại chỗ. Họ có khả năng cải thiện, sửa lỗi và nâng cấp động cơ theo thời gian, dù quá trình này chậm hơn nhiều so với kỳ vọng. Trong bức tranh toàn cảnh đó, WS15 là hy vọng lớn nhất. Hình ảnh J20 xuất hiện trên đường băng với động cơ WS15 vào giữa năm gần đây được xem là cột mốc quan trọng. Dòng động cơ này, nếu đạt chuẩn, sẽ có lực đẩy mạnh hơn ít nhất 2 tấn so với WS10, giúp J20 vươn tới khả năng siêu hành trình thực sự. Nhưng một động cơ thử nghiệm trên nguyên mẫu chưa thể chứng minh rằng Trung Quốc đã hoàn toàn phá vỡ rào cản kỹ thuật. Việc đạt được lực đẩy cao là một chuyện, còn duy trì độ bền, độ ổn định và tính an toàn trong hàng nghìn giờ hoạt động lại là bài toán hoàn toàn khác. Trong bối cảnh đó, sự cố J35 thải khói đen một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo. Nó cho thấy phương pháp sao chép đảo ngược và cải tiến dựa trên thiết kế cũ không thể đưa Trung Quốc vượt qua giới hạn cốt lõi. Dù có tiến bộ rõ rệt so với quá khứ,
Bắc Kinh vẫn phải đối mặt với khoảng cách công nghệ khó lấp đầy. J-35 với hình dáng hiện đại và tham vọng trở thành đối trọng của F-35, cuối cùng lại bị đánh giá thông qua chính điểm yếu quen thuộc, động cơ phản lực chưa đủ mạnh, chưa đủ sạch và chưa đủ tinh vi để đáp ứng tiêu chuẩn của một máy bay tàng hình thế hệ 5 thực thụ. Khi quan sát toàn cảnh cuộc chạy đua phát triển động cơ của Trung Quốc, có thể thấy rằng mọi nỗ lực trong nhiều thập kỷ qua đều vấp phải một rào cản cốt lõi, công nghệ luyện kim và gia công chính xác. Dù có thể sao chép cấu trúc bên ngoài của động cơ, Trung Quốc vẫn gặp khó khăn khi phải tái tạo các hợp kim chịu nhiệt, chịu lực và chịu biến dạng ở mức độ cực hạn. Điều này giải thích vì sao các dòng WS10, WS13 hay thậm chí WS15 dù mang thiết kế tiên tiến vẫn bộc lộ những vấn đề quen thuộc. Động cơ phản lực không chỉ là thiết bị đốt nhiên liệu tạo lực đẩy, mà là một hệ thống kỹ thuật đòi hỏi toàn bộ vật liệu trong đó phải hoạt động hoàn hảo ở ngưỡng giới hạn. Chỉ cần một cánh quạt bị nứt, một vòng bi chịu nhiệt không đồng đều hay một chi tiết kim loại chế tạo lệch vài phần nhỏ của mm cũng có thể tạo ra hỏng hóc toàn bộ động cơ. Để dễ hình dung, một động cơ dân dụng trên máy bay Boeing 747 đã có hơn 40.000 chi tiết chịu nhiệt lên đến hơn 1.300 độ C và cánh quạt có thể quay hơn 3.000 vòng mỗi phút. Nhưng đó vẫn là chuẩn dân dụng, có giới hạn vận hành rõ ràng và ít phải thực hiện các thao tác cơ động cực hạn. Động cơ tiêm kích hiện đại thì phải hoạt động trong điều kiện khắc nghiệt hơn nhiều lần, không chỉ chịu nhiệt mà còn phải chịu lực đập khi thay đổi gia tốc đột ngột, thực hiện thao tác chiến đấu tốc độ cao, bay ở trần cao áp suất thấp và sẵn sàng tăng lực đốt sau bất kỳ lúc nào. Một sai số trong cấu trúc kim loại có thể dẫn đến tăng nhiệt đột ngột, khiến vật liệu vượt quá giới hạn cho phép và gây nổ buồng đốt. Đây là những điều mà nhiều quốc gia không thể vượt qua, dù có tài chính dồi dào hay tham vọng lớn đến đâu. Chính vì vậy, việc Trung Quốc đạt được bước tiến với WS15 trên J-20 được xem là dấu hiệu quan trọng nhưng chưa phải đích đến cuối cùng. Hình ảnh nguyên mẫu J-20 lắp động cơ WS15 xuất hiện trên đường băng mới đây tạo ra sự phấn khích nhất định trong cộng đồng quân sự trong nước. WS15 được cho là có lực đẩy vượt trội, ít nhất mạnh hơn 2 tấn so với WS10. Nếu thông tin này chính xác, J-20 với WS15 có thể tiến gần hơn đến tiêu chuẩn siêu hành trình, giúp nó bay nhanh mà không cần đốt sau, từ đó giảm dấu hiệu hồng ngoại và tăng hiệu suất chiến đấu. Một số nguồn thậm chí khẳng định rằng lực đẩy của WS15 có thể tiệm cận hoặc vượt một số thông số của động cơ F119 trên F22 Raptor. Tuy nhiên, lực đẩy cao chưa đủ để chứng minh nó đã thành công. Điều quan trọng nhất là độ bền, độ ổn định và khả năng duy trì hiệu suất trong thời gian dài. Trong khi đó, hình ảnh J-35A xả khói đen tại Chu Hải lại gợi ra một nghịch lý thú vị, cùng một quốc gia, nhưng hai chương trình phát triển động cơ lại cho ra hai kết quả trái ngược. Một bên là tín hiệu tiến bộ với WS15 trên J-20, bên kia lại là hình ảnh retrograde của luồng khói đen trên J-35A. Điều này phản ánh một thực tế, Trung Quốc vẫn phải chia lực nghiên cứu cho quá nhiều dòng động cơ khác nhau. Khi chưa kịp hoàn thiện WS10, họ đã phải phát triển WS13 và WS21 cho các mẫu chiến đấu cơ cỡ nhỏ và trung bình. Khi WS15 còn đang thử nghiệm, họ tiếp tục phải nghiên cứu động cơ mới cho J-35. Việc phân tán nguồn lực khiến tiến độ của từng dòng động cơ bị chậm và thiếu sự ổn định. Bên cạnh đó, J-35 là dòng tiêm kích tàng hình hướng đến triển khai trên tàu sân bay, yêu cầu hệ thống động cơ phải bền bỉ và sạch hơn nhiều so với các tiêm kích thông thường. Động cơ WS21 và WS19 đang được thử nghiệm trên J-35 đều chưa đạt mức độ hoàn thiện này. Khói đen thải ra không chỉ là vấn đề về nhiên liệu, mà còn là dấu hiệu của hệ thống buồng đốt chưa tối ưu, vòng tua chưa chuẩn và vật liệu chịu nhiệt chưa đạt chất lượng. Đây là những yếu tố mà một mẫu tiêm kích thế hệ 5 không thể mắc phải. Thậm chí, các dòng máy bay thế hệ 4,5 của Mỹ và Nga cũng đã khắc phục khói đen từ nhiều năm trước. Trong một phân tích gần đây, các chuyên gia quân sự quốc tế cho rằng khoảng cách lớn nhất giữa Trung Quốc và hai cường quốc hàng không hàng đầu thế giới không nằm ở thiết kế khí động học hay trang bị điện tử, mà nằm ở công nghệ động cơ. Các hệ thống radar mảng pha chủ động, tên lửa tầm xa hay thân máy bay tàng hình là lĩnh vực mà Trung Quốc có thể bắt kịp, nhưng động cơ lại là câu chuyện hoàn toàn khác. Đó là công nghệ đòi hỏi sự tích lũy tri thức qua nhiều thập kỷ, bao gồm công nghệ vật liệu, gia công chính xác, kiểm soát nhiệt và quản lý hao mòn kim loại. Không có con đường tắt nào trong lĩnh vực này, không thể mua từ nước ngoài vì các quốc gia đều coi động cơ chiến đấu cơ là bí mật chiến lược. Không thể sao chép vì thiếu kinh nghiệm và không thể phân tích những chi tiết quan trọng mà không phá hủy hệ thống. So với các lĩnh vực khác, động cơ phản lực là mảnh đất mà Trung Quốc buộc phải tự phát triển từ con số 0. Tuy nhiên, không thể phủ nhận rằng những tín hiệu gần đây cho thấy họ đang dần tiến lên. Tất cả các phương tiện chiến đấu chủ lực hiện nay đều đã có phiên bản động cơ nội địa. Điều này chứng minh rằng Trung Quốc đã vượt qua giai đoạn lệ thuộc hoàn toàn vào Nga, nhưng vượt qua sự phụ thuộc không đồng nghĩa với đạt đến trình độ cạnh tranh toàn diện. Khoảng cách giữa việc tự chế tạo được và chế tạo tốt như Mỹ, Nga vẫn còn rất lớn. Cuối cùng, màn trình diễn của J-35 ở Chu Hải là lời nhắc nhở rõ ràng nhất rằng Trung Quốc vẫn đang trong cuộc chạy đua đầy gian khó. Một mẫu tiêm kích hiện đại với thân hình tàng hình, khoang vũ khí trong thân và kết cấu khí động học tiến bộ vẫn có thể bị đánh giá chỉ qua một luồng khói đen. Đó là minh chứng cho thấy động cơ phản lực không chỉ là một bộ phận kỹ thuật, mà là trái tim quyết định vận mệnh của mọi chiến đấu cơ. Khi trái tim đó chưa đạt chuẩn, mọi
mọi tham vọng đều trở nên mong manh. Nhìn lại toàn bộ câu chuyện xoay quanh chiếc J-35 tại Chu Hải, có thể thấy rõ rằng luồng khói đen không chỉ là một hiện tượng kỹ thuật thoáng qua, mà là hình ảnh đại diện cho cả hành trình dài đầy gian nan của Trung Quốc trong cuộc đua làm chủ động cơ phản lực. Một tiêm kích hiện đại, sở hữu thiết kế khí động học tối ưu, khoang vũ khí trong thân và khả năng mang theo nhiều hệ thống tác chiến tiên tiến, lẽ ra phải được hỗ trợ bởi một động cơ mạnh, sạch và ổn định. Nhưng J-35 lại phơi bày nhược điểm sâu sắc nhất, động cơ vẫn chưa đạt chuẩn tàng hình, chưa đạt chuẩn hiệu suất và càng chưa đạt chuẩn độ bền để có thể sánh vai với các đối thủ cùng phân khúc. Câu chuyện này không chỉ gói gọn trong hình ảnh một chiếc máy bay thải khói, mà phản ánh bản chất khó khăn của công nghệ động cơ phản lực, lĩnh vực được xem là đỉnh cao của nền công nghiệp quốc phòng toàn cầu. Từ vật liệu chịu nhiệt, chế tạo cánh quạt, buồng đốt, hệ thống kiểm soát nhiên liệu cho đến độ tinh xảo của từng chi tiết cơ khí, tất cả đều đòi hỏi tri thức tích lũy qua nhiều thế hệ. Trong khi Mỹ và Nga đã trải qua hàng chục năm phát triển liên tục, với hàng nghìn giờ thử nghiệm cho mỗi giai đoạn, Trung Quốc vẫn đang phải bù đắp khoảng cách về kinh nghiệm và nền tảng công nghệ. Những nỗ lực của họ không thể phủ nhận. WS-10 đã dần được cải thiện và có thể trang bị cho nhiều tiêm kích thế hệ 4,5. WS-15 xuất hiện trên J-20 cho thấy Trung Quốc đang tiếp cận tới ngưỡng công nghệ động cơ thế hệ 5. Nhưng khoảng cách giữa có thể bay được và có thể đạt chuẩn chiến đấu hoàn chỉnh vẫn là một con đường dài. J-35, với tham vọng trở thành đối trọng của F-35, lại mắc phải lỗi vốn đã được nhiều quốc gia khắc phục từ hàng chục năm trước. Điều đó chứng minh rằng Trung Quốc chưa thể bước qua bức tường công nghệ một cách trọn vẹn. Tương lai của tiêm kích tàng hình Trung Quốc sẽ phụ thuộc trực tiếp vào khả năng khắc phục hạn chế của động cơ. Nếu họ có thể nâng cấp WS-21 và WS-19 lên chuẩn sạch, tăng độ bền và cải thiện hiệu suất đốt nhiên liệu, J-35 có thể trở thành mảnh ghép quan trọng của lực lượng hải quân. Nhưng nếu những vấn đề này tiếp tục kéo dài, J-35 sẽ chỉ là một khung thân hiện đại với trái tim chưa đủ mạnh, ảnh hưởng lớn đến năng lực tác chiến thực tế. Với hồ sơ quân giới, câu chuyện J-35 và động cơ phản lực Trung Quốc chỉ là một phần của bức tranh rộng lớn hơn về cuộc chạy đua vũ trang toàn cầu. Chúng ta sẽ còn rất nhiều điều để đào sâu, từ công nghệ tàng hình, hệ thống radar đến chiến lược triển khai lực lượng. Nếu bạn muốn theo dõi những phân tích chân thật, gai góc và đầy đủ nhất về thế giới quân sự hiện đại, đừng quên nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những câu chuyện quan trọng phía sau mọi cỗ máy chiến tranh.